Xin kính chào quý vị đang theo dõi chuyên đề nhận định thị trường cá tra hàng tháng của Vasep số tháng 4 năm 2022. Kính thưa quý vị, hạn ngạch khai thác cá Minh Thái năm nay dự báo giảm hàng trăm ngàn tấn. Chỉ số giá lương thực toàn cầu đạt mức cao nhất mọi thời đại vào cuối tháng 3. Ảnh hưởng của chiến sự Ukraine còn làm đảo lộn chuỗi cung ứng thực phẩm thủy sản của toàn cầu. Trong vòng quay này, may mắn thay xuất khẩu cá tra Việt Nam quý đầu năm nay tăng trưởng đến 90%. Như quý vị đã biết, năm ngoái là năm mà ngành xuất khẩu cá tra Việt Nam bị ảnh hưởng lớn nhất trong nhóm hàng thủy sản. Trong 3 tháng đầu năm nay, tình thế đã đảo ngược. Giá trị xuất khẩu cá tra đạt mức tăng trưởng lớn nhất trong cơ cấu thủy sản với hơn 650 triệu đô la Mỹ. Trong top 10 thị trường xuất khẩu hàng đầu, giá trị đều tăng trưởng dương từ 2 cho đến 3 con số, ngoại trừ thị trường Anh. Bây giờ chúng ta hãy cùng điểm lại diễn biến xuất khẩu cá tra tại 3 thị trường quan trọng của Việt Nam trong quý đầu năm nay, đó là Trung Quốc, Mỹ và EU. Đầu tiên là thị trường Trung Quốc Hồng Kông. Cuộc chạy đua ngăn Covid-19 của Trung Quốc đang làm tắc nghẽn nhiều tuyến vận tải đường bộ và bến cảng. Vô số nhà máy chế biến đã phải đóng cửa. Tình trạng tắc nghẽn hàng tại các cảng biển khiến nhiều doanh nghiệp Trung Quốc đang phải đối mặt với viễn cảnh cạn sạch hàng hóa. Nhu cầu nhập khẩu thủy sản, trong đó có mặt hàng cá tra đông lạnh của nước này đang khan và sốt. Thượng Hải, thành phố cảng bận rộn nhất thế giới và là cửa ngõ giao thương quan trọng của Trung Quốc, đang phải đối mặt với đợt khủng hoảng dịch nghiêm trọng nhất, làm đảo lộn chuỗi cung ứng toàn cầu. Tính đến hết tháng 3, tổng giá trị xuất khẩu cá tra của Việt Nam sang thị trường Trung Quốc Hồng Kông đạt hơn 183 triệu đô la Mỹ, tăng hơn 163% so với cùng kỳ năm trước. Dự báo, ít nhất trong quý tới, xuất khẩu cá tra Việt Nam sang thị trường này còn tăng trưởng mạnh hơn. Tiếp theo là thị trường Mỹ. Tình trạng lạm phát kỷ lục đang diễn ra do chuỗi cung ứng đứt gãy và tác động của chiến sự ở Đông Âu. Giá cả thực phẩm đã tăng chóng mặt. Nhu yếu phẩm cần thiết, thực phẩm, thủy sản tại đây thiếu. Sau kết quả cuối cùng thuế chống bán phá giá POA 17, các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra Việt Nam không bị áp thuế, đang đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường này. Tính đến hết tháng 3, tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ đạt hơn 160 triệu đô la Mỹ, tăng 123%. Dự báo xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ còn tốt hơn trong quý tới. Ảnh hưởng lan truyền của chiến sự Ukraine đã được cảm nhận rõ trên toàn thế giới, từ việc làm rung chuyển thị trường năng lượng cho đến thúc đẩy cuộc khủng hoảng tị nạn gia tăng ở châu Âu. Các chuyên gia cảnh báo, cuộc xung đột này có thể gây ra nhiều tác động lớn hơn, bao gồm cả việc châm ngòi cho cuộc khủng hoảng lương thực cận kề. EU là đối tác thương mại chính của nông sản, thực phẩm, thủy sản của Nga và Ukraine. Cho nên giờ đây, Liên minh châu Âu đang đứng trước nguy cơ bị đe dọa về an ninh lương thực. Trên thực tế, nhiều nước trong khối này đang loay hoay tìm cách giải quyết thiếu lương thực vượt xa biên giới của chính mình. Mới đây, Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc đã nhấn mạnh chỉ số giá lương thực thực phẩm toàn cầu đang đạt mức cao nhất mọi thời đại vào tháng 3 năm nay, là mức cao nhất kể từ khi tổ chức này thành lập. Đó cũng là một lý do mà lần đầu tiên sau 3 năm giảm sút, xuất khẩu cá tra sang thị trường châu Âu tăng 86%, giá trị xuất khẩu đạt hơn 46 triệu đô la Mỹ. Quay trở lại tình hình trong nước. Hiện nay, giá cá tra nguyên liệu đã nhích thêm một mức kỷ lục mới là 32.500 đồng 1 kg. Giá cá tra phi lê đông lạnh xuất khẩu trung bình đang ở mức 3,4 đô 1 kg. Thị trường xuất khẩu tốt nhưng cá nguyên liệu đang thiếu trầm trọng. Nhà máy chế biến cá tra đang cố gắng nâng công suất nhưng lại thiếu lao động. Cơ hội với các doanh nghiệp cá tra Việt Nam trong năm nay không thiếu. Nhưng thị trường thương mại cá thịt trắng toàn cầu lại đang ẩn chứa nhiều điều thật khó lường. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.